Ok cô, thì hôm nay tôi mới tìm được cái game này ở trên Steam. Ờm, Nhìn nó khá là peaceful và tôi nghĩ là tại vì hôm trước tôi vừa chơi game kinh dị rồi nên là hôm nay tôi sẽ chơi cái gì nhẹ nhàng một tí. Đấy, rồi, chơi rồi. Once upon a time in a far forgotten wood, there was a vast legend that all understood. If one touched the bright moon high in the sky, it would grant great power, but not to all who try. If a creature was clever with courage and might, the power could be harnessed if the attempt was just right. Failure was common. Very few could succeed, as many of them were driven solely by greed. Those trying to capture the moon for their gain would meet its wrath and suffer its pain. The myth of the moon is still but a mystery, one left untouched for all of history. Once upon a time, there was a shy little bunny in a forest long since forgotten. They fell in love with the beauty of the world. Each night they hopped from tree to tree, hoping for a view of the sky above and the stars that rested. On an evening no different from the rest, the bunny emerged from their home deep underground, eager to explore the world once again. They knew the sun would soon rise, and so they hurried to admire the moon. As the bunny darted through the woods, careful and quick, their foot crunched loudly upon a small brittle twig. The poor young rabbit looked on with fright as the moon above them shattered, and all semblance of the great glowing moon was swallowed by the night sky. Then, in the darkness, specks of light appeared. These shards of the moon tumbled downward to the mortal world and across the very forest the young bunny called home. Without a question, without even a doubt, the bunny knew that something must be done. They had stepped on a branch and broken the moon into tiny pieces and knew that it was their responsibility to fix it. In darkness, they cast aside their fear, determined to do whatever they must to return the beauty of the moon. Ok, vậy thì chúng ta sẽ điều khiển con thỏ và nhặt mấy cái mảnh của mặt trăng. Từ một cái gậy. Game thú vị đấy. Vậy là tôi hiểu cái game này rồi, mình sẽ phải đi nhặt những cái mảnh của mặt trăng. Ui, con này là cái gì đây? Đụng vào có chết không nhỉ? Sao giống Mario đấy nhỉ? Mình sẽ thử đụng thêm một cái nữa. Hiểu rồi, mình có 3 mạng ở đằng kia. Đụng vào nó thì mình sẽ mất 1 mạng. Mất hết 3 tim thì mình sẽ chết. Rồi, hiểu. Còn đạp lên nó thì nó sẽ cho mình cái sao bé bé này. Thôi, tốt nhất cứ né nó ra đi đã. Kìa. Sao ấy nhỉ? Kìa. Gì đấy? Mỗi lần là nó sẽ spawn mình vào một chỗ khác. Đấy, chiều. Tôi không biết phải bình luận cái gì ở đây luôn, tôi nói thật. Game mình khá thú vị. Các ông thấy cái thanh màu đỏ ở dưới đáy này đúng không?
Thì tôi nghĩ cái đấy là cái progress bar của chúng ta, thì nó sẽ là đẩy cái thanh đấy mà đầy, là càng di chuyển cái thanh đấy sẽ càng đầy lên. Nếu mà thanh đấy đầy tức là chúng ta đến đích. Rồi tôi hiểu rồi. Và phải tránh mấy cái cục phủ lìn này nữa. Hay nhỉ? Tôi đánh giá cái game này là không quá dễ, cũng không quá khó, nhưng mà thì tôi gái biết đối trên nãy giờ tôi cũng chưa qua được cái màn 1 này nữa. Ok, đã mất 2 máu rồi. Kìa. Đồ họa thì cũng dễ thương, đơn giản nhưng mà đẹp mắt. Đấy, không quá màu mè như là một số game mà tôi từng chơi. Nhưng mà nó không bị quá đơn giản, cũng không quá màu mè. Mà tôi lại thích cái kiểu này cơ không ạ? Tí chết, sợ lắm, sợ quá. Ok, không. Tôi thắc mắc là cái sao kia dùng để làm gì nhé. Bây giờ tôi vẫn chưa thấy một công dụng cụ thể nào cho mấy cái sao đấy cả. Mấy cái sao mà nhặt được khi mà nó rơi ra từ những con kia. Ok, cái game phủ lên này. Tôi sắp về đích rồi nhưng mà tôi chỉ còn một mạng thôi. Căng thẳng quá cơ ông ơi. Đi một ly là chết luôn. Tuyệt vời. Cuối cùng tôi cũng qua được cái màn này rồi. Chỗ này chúng tôi phải làm gì đây? Có con cáo. Vậy là tôi phải đánh boss ạ? Đây tôi phải làm gì đây? Tôi nghĩ là tôi phải dẫm vào người con cáo. Tới khi nào nó chết tôi nghĩ vậy. Tôi hiểu rồi. Các ông thấy các cái đốm sáng trên người con cáo không? Đấy, tôi phải dẫm vào các cái đốm sáng đấy. The first constellation was the foolish fox, whose tragic flaw was thinking inside the box. Years ago, a greedy king heard the myth of the moon and sought its power for himself. He called upon the fox, a loyal member of his royal court, to venture into the great beyond and retrieve it. The fox barreled his way through the forest, paws creaking and cracking over the dense thicket floor. His mission? A journey to the place where the sky ceases to roam and return with the jewel of the night sky.
After days of travel that saw his sharp claws worn to mere pebbles on the rock, he arrived at the horizon. The sun tucked itself to sleep, trading out with the moon which climbed steadily into the sky. The fox yipped and chased after the moon, jaws eager to clamp down on its pearly prize. But the foolhardy fox did not realize that the moon was not so easily won, and his jaws closed down on evening air. His leaps brought him no closer, and his feet eventually gave out under him. He fell to the ground, and he returned to the king, the moon still hanging in the far-off heights of night. Rồi thôi, hôm nay cho đến đây thôi nhé. Chào các ông, chúc các ông một ngày tốt lành.